mịt lắm. Nhìn số cái món đất này đã đủ mịt rồi. Giờ này mình về nhà mình dọn quần áo một chỗ thôi. Đằng nào giờ này mình cũng có tiền rồi mà. Con đem cả quần áo đi sao đấy? Không thấy quần áo của cô ta ở trong nhà với lại cả cái túi nữa. Bây giờ Tuấn đi rồi thì là về hỏi thì lúc đấy mình biết giải thích thế nào. Thế kêu cô ta thì khi cho ở đây thì không cho được. Bây giờ cô ta lại ở như thế này. Anh cắt cái bờ đấy đi ra kia nhá. Anh cắt trong bên này. Em cắt ra bên cắt ra đường này. Nào thì anh phải nhặt cái cỏ lên nhé. Chắc không cần để dưới đóng đường này mà. Ô mà bữa nay mày đẹp thật đấy. Mà cái bông này như kiểu chắc cũng sắp ra rồi. Cái gốc thì gốc to lắm. Mà năm nay thì chắc được mùa lắm đây. Việc này nhìn cũng bình thường thôi mà ra đẹp này chắc vụ này năng suất lắm. Bên này biết cây lúa gì thân to ấy. Còn để nhánh nhiều thế chứ của mình thì để nhánh cũng bình thường thôi mà cũng đẹp thật.
Ngân đến rồi à? Em phải đến muộn đấy mà thì anh cũng đã bảo lên làm sớm mà. Đấy, em về muộn này xem chỉ này làm từ sớm giờ em về muộn này chắc tí phải trừ lương thôi. Thì em cũng đi bộ mà, nhà em còn xa nữa, anh cũng nên thông cảm cho em chứ anh. Không cảm cái gì, em đi làm phải đúng thời gian chứ. Thôi em đi làm đi, em cứ xúc đất vào trong can như chỉ này là được. Làm xúc sạch đất vào, không phải làm thế này đâu. Thì em có đang xúc mà anh. Làm ra làm đi, làm để hoãn cái này. Em còn đang được từ nãy đến giờ. Cô làm cẩn thận vào. Em còn đang làm cẩn thận đây. Làm cái này. Nhìn chỉ bên cạnh làm ấy. Làm nhiệt tình vào. Thì em thấy em cũng làm thầy giống chị đấy thôi mà, thầy giống nhau thôi mà anh. Thì em làm chả thấy có tí sức nào này. Thì vẫn làm giống chị đấy thôi. Ơ, chị này, chị làm bên chị đi, sao cứ phải xúc sang bên em thế này? Lá này muộn này con cái. Ao này. Thì em thấy chị toàn xúc đất rơi xuống dưới hết rồi còn gì nữa. Thôi làm đi, không phải cãi nhau đâu. Tại chị đấy cứ xúc sang em chứ. Thì em vẫn đang làm đây này. Thì nhau làm chứ, làm như chị đấy nên việc chứ. Làm như làm chị đấy không nên, nhìn không nên mới sang hổ làm chứ. Em làm sao? Rồi, cô làm nhé. Vâng, Đi anh đi vào trong xem nhé. vâng. Mà số tiền toàn đưa nhất cô ấy có đưa cho vợ chồng Tư không đấy? Mai ơi, Hả? cái số tiền của anh đưa em có giúp đỡ cho vợ chồng Tư đấy. Em cho rồi mà anh. Sao rồi? Vâng. Thì em nói rồi em vay để giúp anh Tư với chị Hoa thì em lấy từ chỗ anh về em cũng cho luôn anh chị rồi. Mà anh cứ yên tâm đi. Hôm qua em lấy về cho anh chị đấy á, em sợ anh chị đấy không dám nhận nên em nói bảo đấy là tiền em vay của họ ấy, có dám nói là vay của anh cho anh chị đấy giảm nợ đâu. Dạ. Vâng. Vậy thì em cứ chăm chỉ làm công việc đây đi. Em làm tầm 2 tháng là trừ được nợ hết thôi. Vâng, em biết rồi anh ạ. Thế em làm nhé. Anh Phát từ kia về đến đây à? Anh phát hết bên kia về rồi. Nó không rộng mấy nữa, Phát không nhanh. Này mình phát cũng nhanh rồi mà, kiểu bờ này nó cũng bình thường ấy, không rậm ấy. Cái ngô này lại rộng mới. Ngô này có vẻ vàng em nhỉ? Em bảo đi lấy phân thì cho, mình không được lấy.
Nọ mình chỉ vun mỗi gốc thôi mà bây giờ nó cỏ đã rậm như thế rồi. Này chắc phải đi lấy thuốc về phun xong là đi lấy phân về để đây mà. Chứ bây giờ nó chỗ này thì thấp nữa, nó hay ngập nước ở cái thửa ruộng kia vào nữa thì nên là nó hay bị vàng. Mình phải đi lấy phân về để thì nó mới mai ra nó mới xanh được. Thế là tí về xong là anh đi mua phân đi. Mua phân xong là về kịp thì mình lấy về cho luôn. Không bây giờ nó tăng rồi. Này chắc vàng hết rồi này. Mà em ơi, lúa năm nay đẹp em nhảy này. Năm nay cho có một đợt phân thôi mà lúa đẹp xanh lắm. Hôm nay chắc là được mùa đấy. Nếu gặt chắc là cũng được nhiều đấy anh ạ. Cái này gạt ra được nhiều đấy. Này. Nó gốc ở to mà. gốc này nó đẻ nhánh nhiều lắm này. Anh đến sơ qua này thôi thì cũng chắc cũng được tầm 20 hơn 20 nhánh ấy. Năm nay thì mình thì phân nó ít nhưng mà được cái chắc được mùa. Năm nay không thấy bị sâu như mọi năm à. Mà anh thấy đầu bên kia vẫn đẹp hơn em ạ. Đầu này vẫn hơi thấp. Đầu bên kia xanh mướt cao lắm. Đầu bên kia nó đẹp hơn đầu bên này. Này chắc là nó sắp lên đồng rồi đấy anh ạ. Đây này. Ở dưới cái này nó to rồi. Chắc là tầm hơn tháng nữa lại gặt rồi đấy. Hơn tháng nữa mà chờ cái nào cái đồng này nó nở lên đồng nó to, cái khúc này nó to nó chửa ra cơ. Đấy thì mấy nữa thì nó gặt thì nó mới năng suất được. Cái lúa này là cái lúa dài ngày ấy, nên là chắc nó cũng phải gần 2 tháng nữa mới gặt được. Thì cái này cũng phải lâu chứ, bởi vì bây giờ nó còn phải mất thời gian nó lên đồng nữa cơ mà. Cái này nó bị sâu này. Chắc có sâu đây em ạ, anh xem. Sâu con lá đây. Đây này. Sâu đây. Mấy con này nó bị sâu rồi. Sâu nhiều lắm. Dạo này không được về xem. Em sợ cái đây này, anh ơi con sâu đây này. Sâu nó bé nhỉ, nhìn còn không muốn đó. Nó có con sâu quấn lá nó mới bị thế này. Mà lúa này nhiều sâu quá. Mà không biết là ngô có sâu không nhỉ? Đây này, ngô cũng có này, em sẽ xem một tí xem nào. Cái cỏ này sao mà rậm nhanh thế nhỉ? Nọ mình vừa mới vun gốc mà bây giờ cỏ đã có phần đã cũng sắp bằng ngô rồi. Lên nhanh thế đấy. Lấy thuốc về phun thôi anh ạ. Mà nó có thuốc chứ cỏ ngô mà. Mình không trồng đỗ vào mình lấy thuốc về phun chắc không được thôi. Tiện nào đi mua phân hoặc tiện mua luôn gốc về phun em ạ. Mình để phân xong là cách khoảng 1 ngày cho nó ngấm hết xuống dưới xong mình mới phun cỏ sau. Đây, em ạ. Nước ngập lá vàng hết rồi ấy. Nước ngập hết này, đầu là vàng hết này. Cái ruộng này nó thấp bằng cái kia rồi, khi họ cái lúa này là họ đắp nước lên nó ngập hết lên đây. Kiểu đầu cái thửa ruộng kia mình của nhà họ không tháo ấy, họ phải đắp nước để duy trì nước ở mức vừa vừa ấy nên là nó mưa phát về nó ngập vào lên ruộng của mình luôn. Cái này cho phân về, lấy phân về cho sợ nó nước ngập không nhỉ? Nước ngập sợ nó héo ấy. Chắc chờ hôm nào trời nắng mình mới cho em ạ. Vì trời nắng thì nó đến lúc phân ngấm xuống dưới rồi ấy thì nước lên thì nó mới không ảnh hưởng đến cây. Chứ bây giờ như thế này thì mình trời đang mưa thì càng này mưa nhiều nữa thì lúc nước ngập đây lên là nó sẽ gây ra nó hại cho cây lắm. Nó không phát triển được ấy. Cái này để được phân là nó đẹp đấy. Cái luống kia rồi chắc cái chỗ này ngập nhiều sao ấy càng vàng. Cái đầu này nó nhìn nó lùn hẳn cây xuống. Đầu này nó thấp hay sao ấy nhỉ? Còn to cơ. Mà bên này có nó cao lắm anh ơi. Phụ em nhổ một tí đi. Nhổ một tí gốc ngô xong là để nào lấy phân về cho. Này nhổ cũng mất thời gian lắm đấy mà. Này mất thời gian nhưng mà nhảy được ít nào hay ít đấy sao là đi mua phân để mình lấy thuốc về mình phun luôn. Cái mà nhổ hết cái ruộng này chắc phải đến mai phải về nhổ phần mới xong được. Mà trời đang mưa mình cào nó cũng cỏ nó cũng không héo nữa. Ra lấy ao về phát. Hay là phát đi em ạ.
Anh cái phát này nó nhanh hơn này. Em cứ phát hết đi, phát thì nó dễ hơn. Cỏ này nó dài lắm nhỉ. Cỏ này mình không nhổ được đâu, nhổ nó dài nó không nhổ nổi luôn á. Ôi rồi làm tận 2 tháng. Đó. Trong khi đấy làm tận 2 tháng sao mà làm được. Mà cứ phải ở đây xúc cái miếng đất này. Có mà bị chết à? Mà chị ơi, chị làm nhá, em ra bên trên ngồi nghỉ một tí đây, mệt quá. Cái gì vừa mới làm là nghỉ á? Làm đi. Mệt lắm chị ạ, không làm nổi đâu. Làm đi, có làm. Mệt lắm. Ủa chị ơi, chị làm nhá. Em đau bụng quá, em đi vệ sinh một tí đây. Ui, vừa làm một tí lại bảo đi vệ sinh á. Vâng, Để đi nhanh nhanh này nhá. vâng. Làm từ sáng sớm đến bây giờ. Em lại lười thật đấy. Làm một tí lại kêu. Làm từ nãy đến giờ. Lười thật đấy. Cứ tưởng làm việc nhàn, hóa ra làm việc nặng thế. Mà mình sẽ không làm đâu. Cái kiểu đi xúc đất này vừa nắng vừa mệt nữa. Mà làm còn không trông nghỉ nữa. Còn lâu mình mới làm. Mà anh Ngân á, bảo mình về làm việc nhẹ, mà trong khi đấy có phải việc nhẹ đâu. Xúc đất thì cũng nặng lắm chứ có nhẹ gì đâu mà. Mà trong khi đấy cứ bắt mình về đây xúc đất, phơi nắng nữa, nóng nữa. Mà trong khi đấy 2 tháng cơ mới giả đủ hết nợ. Đúng rồi, việc này mình không làm đâu, mệt lắm. Xúc cái món đất này á, có mà đau lưng. Mà trong khi đấy á, mình về muộn có một chút mà cứ lên tí xuống. Mà trong khi đấy á, mình có phải ở gần đâu. Mình đi cũng đường xa lắm chứ. Mà về đến đây á, cả anh Ngân cả cái chị kia cũng kêu ca. Mình đi bộ đã mệt rồi, đã xa rồi, về đây làm xúc đất cái này còn mệt nữa. Mà hay là mình không làm nữa, mình đi về nhà thôi, chứ ở đây nắng lắm. Mà trong khi đấy mình về nhà, về nhớ anh Ngân lại đi tìm về sau. Hay là mình về nhà mình dọn quần áo mình trốn đi nhỉ? Đằng nào mình lấy được của anh Ngân 30 triệu cơ mà. Mà mình cầm cái 30 triệu tiền đấy để trốn thôi. Chứ giờ ở đây làm tận 2 tháng cái công trình này liền. Sao mình không làm được đâu. Mệt lắm. Nhìn xúc cái món đất này cũng đã đủ mệt rồi. Mà thôi, giờ này mình về nhà mình dọn quần áo mình trốn thôi. Đằng nào giờ này mình cũng có tiền rồi mà. Mà giờ này nhà chắc không có ai ở nhà đâu. Anh Tư với bố với chị chắc đi làm hết rồi. Đằng nào mấy nữa họ mà đòi nợ cũng phải đòi nợ nhà anh Tư thôi. Thì mình trong khi đấy là mình nói là mình vay tiền, mình vay tiền anh Ngân để nhớ hộ anh Tư để giãn nợ cơ mà. Thôi mình đi về nhà dọn quần áo đi. Cô ấy làm ra chỉ đi đâu rồi? Bà đi vệ sinh chưa thấy về đâu? Bà, thế
tí để đi về xong bảo với chị làm hết cái này nhá. Em đi xem công trình khác á. Này mà mình để được phân tốt lắm đây em nhỉ. Bây giờ mình chưa để phân mà nó cũng đá cao bằng mình ngồi đây rồi. Anh thấy á, em ngồi trong ngô này nhìn còn không rõ em luôn á. Nhưng mà ở xa nhìn còn không biết là em ngồi đấy làm việc luôn. Phải đóng cửa hết thì chắc không có ai đâu. Chắc không có ai đâu. Còn mình cách thử vào dọn cái quần áo. Anh nào được lại được lấy để bao nhiêu triệu tháng hơn rồi. Hôm nay xe bố lại để ở nhà nữa. Hay là mình lấy nốt cái xe này đi mà nó nóng có ai nhỉ. Khóa đâu rồi? Có chìa khóa đâu? Mình cứ tưởng bố để cái con xe ở đây. Rồi mình lấy nốt cái con xe này đi. Mà mình lấy được cái con xe này đi á. Mình còn bán được mấy triệu đấy. Chắc tầm 15-16 triệu đấy. Má thường là thầy bố cắm cái khóa xe ở đây mà. Hôm nay không biết sao bố lại lấy cắp mà. Không được lấy phải con xe này nữa. Má thường này á, bố anh cắm ở đây thôi. Tự nhiên hôm nay lại lấy cắp đi. Thôi, chị không lấy con xe nữa. Mình cũng phải đi không tính người ta thì là người ta biết, người ta lại có tính hành vi. Thôi đi tháng thì đi xe, bỏ xe nhà đi đuổi mệt thật đấy. Đẩy các con mở cửa đi đâu? Con ơi, con ơi, đuổi cho các con đi làm mà. Rồi, các con đi làm mà lại không thấy đóng cửa. Hay là cô gái kia nó lại về đấy, về trước. Nhưng mà mình chả thấy ở đâu. Cửa vẫn thế mở. Rồi. Mấy con ngàn mình nhốt bên này thì cô gái kia nó hơi trộm. Mình thả ra ngoài kia. Đang trộm bên này thì nó thoáng hơn thì nó không dám trộm. Nếu nó trộm là ai người ta đi qua đường cũng nhìn thấy. Hay là đi đếm xem còn đủ không.
mà. Con như thế rồi. Đi ăn. Hai, ba, bốn, năm, sáu, tám, chín, 10. Có phải 12 con mà. Đây là thiếu đi 2 con. Đây là cô gái kia nó thấy không mở cửa nó về nó bắt đi. Nó đi tiền nó bắt đi bán. Không phải là nó bị nhanh này. Hai con kia về rồi. Nó dễ ao lên thôi. May quá mà. Cô gái kia sợ cô gái kia lấy nhưng không phải đâu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ồ, đúng rồi. Chứ không phải cô gái kia đâu. Tại sao đi về đấy lại cái cửa nó lại mở như thế? Thế thì chắc các con quên đi làm quên không đóng cửa nữa. Chắc không phải cô gái kia lên đâu. Nếu cô gái kia lên là đến ngàn rồi vẫn đủ. Lấy 2 con vừa dưới kia lên được 12 con. Xem gì đây là 1, 2, 3, 4, 5, 5 con gì cũng đủ. May quá. Vẫn đủ. Nó ngủ rồi. 2 con. Thôi đi về đâu. Các con đi làm gì à? Đỏ quá. Thế các con đi làm thì sáng có thấy đóng cửa đâu? Bố đi chơi về thế mở cửa. Thì sáng vợ chồng con đi làm thì ba nó ở nhà mà. Có thế đâu? Bố gọi cả thế. Cũng đau bán rồi bố. Cho nên không hay đào bán Mà là lúc vợ chồng con đi nữa mà nó ở nhà, trong nhà mà tí nó đi hái rau thì chồng con đi mấy chuyện đi luôn. trước thế là ta đâu quên không được đóng cửa đâu. Hôm nay trời lại nắng rồi. Mà sao cô ta đi lại không đóng cửa này? Mà giờ này cũng muộn rồi mà chưa về này bố nhỉ? Vâng, giờ này cũng trưa rồi. Thường thường cô gái đấy Rồi chưa thấy về. thường thường Pang đi bán hàng nó về sớm lắm mà. Hai bố về không thấy cô ta ở nhà và vẫn thấy mở cửa đấy. Xong là bố sợ hay là cô ta lại bán ngàn của bố đi bán. Hai bố lấy cám đi nuôi thì gọi ngàn về vẫn thế ở đủ, đêm vẫn đủ. Thì chắc cô ta đi hái rau rồi. Như thế đấy. Hái rau chắc đi bán hôm nay nó chưa thấy về. Hay là nó chỉ chặt cái gì là không bán được rau. Về muộn này chắc là đi bán không được rau mới về muộn đi bán. Đấy, cũng như thế. Hôm nọ thì nếu mà đi hái về thì vừa xuống đến dưới thì cái nhà kia bảo lấy hết thì nó mới được nhanh, nó về nhanh. Hôm nay chắc là bán nó không bán được rau rồi cũng thấy chưa thấy về. Nóng quá. Chắc là đi lấy quần áo sẵn chứ. Thế em đi lấy đi. Con cứ đi lấy quần áo đi tắm đi, trên nóng lắm. Trời hôm nay nóng lắm em ạ. Đi làm về như này mệt nữa. Thế các con sáng nay đi ra đến chỗ ruộng không? Xem lúa có tốt không? Lúa tốt lắm bố ạ. Thế Năm à? nay chắc được mùa đấy. Con xem lúa năm nay cái mình đợt nọ có để phân một lần thôi mà nó đã tốt như thế rồi, chắc đợt này chắc không cần phải để nữa. Vâng. Đấy, vợ chồng con cũng đi phát bờ ruộng, phát qua một tí để nó cỏ đỡ sung vào trong ruộng ấy, đỡ Vâng. để cho lúa nó phát triển tốt hơn đấy. Vâng. Năm nay thì trời mưa nhiều, nó
phun nước nó đều đều cho lúa nó vẫn tốt hơn mỗi năm. Vâng. Lúa nhà mình năm nay phát triển tốt thế thì chắc được mùa lắm đây bố ạ. Vâng, nếu năm nay lúa tốt như thế là được mùa thì nó cũng đỡ bao nhiêu, như mỗi năm thì lúa nó không tốt thì cũng phải mua thêm ăn đấy còn. Vâng. Nhưng mà con thấy năm nay mình lúa thì được mùa đấy, nhưng mà ngô ấy thì mình trồng ở cái chỗ ruộng nên nó thấp quá nên là ngô lại vàng đi. Thì năm nay thì con lo là cũng không có ngô để Anh cho ơi. vịt ăn đấy đâu. Dạ. Con đem cả quần áo đi sao rồi ấy, không thấy quần áo của cô ta ở trong nhà với lại cả cái túi nữa. Sao lại cô ta lại đi đâu rồi? Hay là cô ta dọn đi đâu ở? Thế là đứa cháu kia cái nó ở đây nó thấy nhà hẹp quá nó lại đi ở chỗ khác. Con đang nghĩ chắc không phải là nhà hẹp đâu bố ạ. Con tính chắc sợ cô ta đi trốn nợ thôi. Cô Nhưng ta mà- cũng đang nợ tiền cũng sắp đến kỳ hạn trả rồi mà. Nhưng mà vẫn chưa đến hạn gạo đâu gì. Sắp đến rồi đấy bố ạ. Sắp đến rồi. Là sao? Không thấy có quần áo luôn, không thấy có cái nào luôn, cả túi lấy đi hết rồi. Tưởng cô ta đi hái rau bán mà. Sao lại thành đi trốn nợ rồi? Biết giờ biết cô ta đi đâu. Cô ta Thế là đi nó đâu không nói. đi chơi đâu, đem cả quần áo đi. Đi chơi không đem quần áo nữa mà. Ngủ đi chơi vẫn để quần áo ở nhà rồi mà. Thế là đợt này cô ta đi đâu chơi đâu à? Để đem cả quần áo mà. Cô ta đang nợ tiền hỏi này, không có tiền để mà đi chơi đâu. Thế Thế là nó đi chơi xa, ở đâu xa mới đem quần áo đi. Còn nếu mà đem đi thì mấy đứa họ về hỏi nợ thì biết lắm nào. Cô ta đi này. biết làm thế nào thì không phải mình nợ đâu, cô ta nợ. Biết là cô ta nợ rồi, nhưng mà việc nhỏ thì mình cũng đã xin giúp cô ta rồi. Thì bây giờ chủ nợ về tìm không thấy cô gái kia thì chả nói mình à, bảo là mình bảo cô ta đi trốn à. Thế mình cứ bảo cô ta là đấy đi chơi đâu, không bảo gia đình không biết thì thôi. Nên nó phải hỏi nợ. Sao mà họ nghe được bố. Thì tự dưng cô ta đang ở với mình đây, xong là bây giờ trốn đi rồi thì chủ nợ về hỏi thì lúc đấy mình biết giải thích thế nào được cô gái đấy chị đấy nghe. Thế thì cứ bảo cô gái đấy lại không đi đâu, không biết đi đâu mà cô gái đấy cứ đi tìm mà có ảnh hưởng đến mình thì được. Chẳng qua nó ở nhau ở đây thì có một thời gian nào. Cũng khó đấy bố ạ. Mà cũng lạ thật đấy. Hôm nọ cô ta về xin xỏ mãi mình mới cho cô ta ở đây. Mà bây giờ tự nhiên cô ta lại bỏ đi đem hết quần áo đi này. Cô ta có chỗ nào để đi đâu, nhà cũng không có, mà tiền cũng không có. Thì đợt trước mình đuổi cô ta thì cô ta đi có mấy ngày về thì nhìn tiểu tụy. Bây giờ xin mình cho ở lại không ở lại, tự nhiên lại bỏ đi đâu. Lạ thật đấy nhỉ. Là cái tiền nó đi nhặt tiền đây kia chắc là nó cũng chưa dùng được hết, thế là nó vẫn để giấu một phần Chắc không thì nó phải mới là có tiền đi. chưa dùng được hết đâu. Nếu mà không dùng hết thì chắc là cô ta cũng lấy trả cho chị kia rồi. Làm gì mà để cho chị kia phải về đây hỏi lần này lần khác mà phải hẹn nợ này mà phải gắn cả nhà này đâu. Chắc Chắc- cô ta lấy tiêu hết rồi. Cô ta làm gì còn tiền dư nữa. Nếu mà còn tiền dư làm gì cô ta phải mất thời gian đi hái rau hay bán làm gì. Em cũng biết tính cách của cô ta rồi mà. Nhưng mà bây giờ cô ta không có tiền, với lại không có chỗ nào để đi, thì bây giờ cô ta đi đâu? Khó nhỉ. Này Nếu mà mai trốn làm sao mà cô ta làm gì mà trốn được. ta đi này, mai chị đấy đến thì mình biết giải thích thế nào bây giờ. Bây giờ chỉ lo là cái chị kia về tìm không thấy cô ta thì lại bảo là mình bảo cô ta đi trốn này thế nào thế kia thôi. Đây anh cũng đang lo như thế đấy. Thế còn ạ, mình không phải lo đến cô gái đấy đâu. Vì cô ta nhặt được làm các thứ là cô ta sai, cô ta phải chịu thôi. Mình làm gì không phải lo thay cô ta đâu. Con biết là thế, nhưng mà lúc chị đấy đến đòi nợ thì cô ấy đang ở nhà mình, Phang đang ở nhà mình. Mà bây giờ chị ấy biết đi đâu đòi nợ. Chị ấy chỉ biết lên nhà mình đây thôi chứ.
Thế lên đây cứ bảo gia đình mình bảo là không biết nó đi, mình đi làm về không biết thế mở cửa đấy là tìm không thấy quần áo, cho nó lấy cả quần áo mới đi đâu, mình cứ bảo thế là được rồi. Con chỉ sợ là cái chị kia lại không nghe, lại chị kia lại đem quần áo về đây lại nằm đây ngồi trực đây thì lại khổ đấy. Chắc nó đứa cháu kia chắc nó cũng có nhà có cửa, nó không làm như thế đâu. Không có Qua nhà nó đâu tìm cô ạ. đứa con gái kia để mà lấy số tiền kia thôi. Kia đi làm thuê bảo là lấy gom cái số tiền đấy về mới mua đất mua nhà đấy, nhưng mà tăng nó nhặt được nó không trả, bây giờ còn nợ tiền chị đấy không biết có đủ tiền để mua đất chưa. Nhưng cô gái này nhiều đấy, nhà tiền nhiều thế này sao nó lại chả thế mua được cái gì đâu, Thì nó lại bố dùng được hết đi đâu rồi. thì đợt trước bố cũng thấy rồi thì còn gì nữa. Đấy, Mua toàn mấy thứ đồ hiệu linh ta linh tinh về, rồi đi spa về bố cũng thấy rồi còn gì. Về có tiền có chịu ở yên đâu, có tí tiền nào cũng đi tìm chỗ tiêu đây. Bây giờ gánh nợ về bây giờ khổ cho mình chưa. thế tiền cũng chả thấy mua được cái gì, đi chơi bời đáng lẽ cũng phải thu hết bằng đấy tiền. Cái Bây giờ- cục tiền đấy nhiều lắm chứ không phải ít đâu. Thì bây giờ cô ta hôm nọ cô ta còn ở đây, bây giờ cô ta bỏ đi rồi thì bây giờ khổ cho mình chứ khổ cho ai. Bây giờ chủ nợ chỉ biết cô trước cô tới ở nhà này thì họ chỉ biết về đây tìm thôi, chứ còn có biết nhà nào mà cô gái đấy có biết cô đấy có chỗ nào thì mà ở nữa đâu. Kia thế kêu cô ta về xin cho ở đây mình không cho ở, bây giờ cô ta lại bỏ đi thế này. Mà cũng không ngờ là cô ta nợ số tiền thế này mà lại trốn đi. Chắc là cô ta muốn đổ hết cái số nợ đấy cho mình đây, nên là muốn trốn đi thế này để mấy đứa cái chị kia mà lên thì cái chị kia lại đòi mình, mà mình không có liên quan thì mình cũng không trả đâu, nhưng mà chị kia nói mình là chị kia nó không biết, mình lại bảo mình bao che cho nhau, chính là chị kia lại đòi mình. Cái tính cách của Phan thì em cũng biết rồi. Nhưng mà Là đi đâu thì cũng có bảo ai. Đi thì đi, về thì lúc về thì về đột ngột. Lúc đi thì chả bảo ai. lần này đi lần sau có mà gì thì cũng không cho vào nhà nữa đâu, cứ xin xỏ mãi, mình thấy thương hại thì cho ở 1-2 hôm thì lại đi. Nhưng mà cô gái đấy nó về nó ở đây đuổi nó còn không đi nữa chứ, đuổi nó cứ vào xin ở lại. Thì Bây bây giờ giờ mới xảy ra cái việc này, việc nọ việc kia. thì bây giờ mình thương hại cô ta thì bây giờ chuyển sang hại mình đấy. Thôi mà bây giờ cô ta đã đi rồi thì kệ thôi, cô ta ở đâu thì ở, mình cũng không bận tâm nữa. Mình đã thấy thương hại cho cô ta, muốn tốt cho cô ta mà cô ta không biết thay đổi thì thôi. Chứ bố cũng thấy thương cô ta đấy, một côi. Nhưng mà cô ta đấy ở đây một thời gian để cho cô ta rút kinh nghiệm, mà cô ta cũng không rút được kinh nghiệm thì cô ta cứ lại đi nọ đi kia thì thôi, các con cũng chả suy nghĩ đến nữa, kệ cô ta thôi. Kệ cô ta thôi, bây giờ mình không bận tâm nữa. Cô ta đi tắm đi đấy, mình không nói đến chuyện cô ta nữa, kệ. Kệ gì em ạ, cô ta không rút kinh nghiệm thì thôi. Thôi bố ngồi đây nghỉ đi, quản này. Con đi thay quần áo. Con cứ đi thay quần áo đi.